Xin chào mừng quý vị đến với chương trình Ký ức tươi đẹp. Và quý vị hãy cùng chào đón nữ diễn viên Vân Trang. Chào mừng Vân Trang đến với Ký ức tươi đẹp. Dạ, em chào anh Minh Đức cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Ký ức tươi đẹp. Một cô gái rất là xinh đẹp và tài năng. Khách mời nào tới đây cũng được khen vậy hết đúng không? Thì tất nhiên rồi, cái này Minh Đức phải công nhận là mình gần đây á, Minh Đức cũng gọi là cũng có đua đòi với mọi người đi đóng một bộ phim truyền hình. Và mình mới thấy rằng mọi chuyện không hề đơn giản. Mình mới thấy khó quá. Cho nên là ai là diễn viên mình cũng kính phục hết á. Khi mà em ngồi làm MC mà nói như anh chắc là em cũng không nói được. Nhưng mà anh cũng đã có xem em làm MC rồi. Dạ. Rất là duyên dáng. Và thưa quý vị, thay vì là đầu tiên để Vân Trang kể là những ký ức ngày xưa, Minh Đức sẽ bắt đầu bằng cái ấn tượng rất là mạnh của mình đối với Vân Trang. Vì trước đây á, chắc mọi người xem Vân Trang đóng phim, đóng kịch thì cũng có thể đã rất là quen với hình ảnh một cô gái rất là xinh đẹp và hợp những cái vai dễ thương, nhu mì, hiền lành, đôi khi là nhí nhảnh, học trò nữa. Cho đến một ngày Vân Trang đóng một bộ phim có lẽ làm nhiều người cũng choáng váng với cái vai diễn đấy, và người ta cứ tự hỏi làm thế nào mà cô ấy làm được cái này. Đó là phim Thiên Mệnh Anh Hùng. Một cái vai phản diện, cái vai mà xuất hiện không nhiều nhưng cứ mỗi lần xuất hiện gần như người ta gọi là steal the show. Đó, chiếm màn ảnh luôn. Vậy thì cái vai diễn đó, nó một cái vai diễn nó khác hẳn với tất cả những cái vai diễn trước đây của Vân Trang ấy, nó có phản ảnh một phần nào con người của Trang không? Thế ghê quá hả anh? Thật sự là em vẫn hay nói đùa Vân Trang là một cái người đa nhân cách. Nhưng mà anh nghĩ theo hướng tích cực đi, đừng có nghĩ theo hướng tiêu cực nha. Thường người ta sợ mấy người đa nhân cách lắm. Sợ là mấy người hơi bị biến thái một tí xíu. Tất cả những cái nhân vật mà em thủ gia từ hồi trước tới giờ luôn luôn lúc nào cũng có một phần trong bản thân con người mình. Xong rồi sau đó là mình sẽ bung nó ra thành nguyên một cái nhân vật. Thì chắc chắn là có, em cũng hơi ác ác như vậy ngoài đời đó anh. Vậy thì trước cái vai diễn đó phải chăng những đạo diễn, những cái người cộng sự khác họ không phát hiện thấy cái con người đấy, hay họ không tin rằng là bên trong một con người mà trông dễ thương như thế này lại có một cái con người khác như thế? Anh biết sao không? Từ trước tới giờ thì chính bản thân em cũng không có phát hiện ra được. Nhưng mà Dượng của em, Dượng vẽ rất là đẹp, Dượng rất là nghệ sĩ. Thì Dượng có nhận xét về con người mình. Dượng hỏi con biết tại sao mà con có thể đóng được hết tất cả những cái vai khác nhau mà cũng được mọi người thích hay không? Là sao ta? Sao con không biết thiệt luôn? Thì Dượng nói là người ta nhất lé nhì lùng tam hô tứ súng. Thì con có cái thứ hai rồi. Cho nên là con mắt của con rất là sắc. Em hơi bị lét kim đó anh. Dạ. Thế là thứ nhất chứ, có hẳn tiêu chí thứ nhất luôn. Nhất lé, tiêu chí thứ nhất luôn chứ. Dạ, đúng rồi, tiêu chí đầu tiên luôn là nhất lé. Nhưng mấy người đó hiểm lắm. Thành ra là em là hơi bị lét kim tí xíu. Em nghĩ cái lời nhận xét của Dượng là để cho nó vui thôi. Nhưng mà em nghĩ chắc cũng đúng đó, là tại vì em không hiểu sao vai hiền thì em cũng được khán giả yêu. Còn ví dụ như cũng có nhiều khán giả nói với Vân Trang là Trang ơi, Trang đóng vai ác đi, đóng vai ác nó mới hợp. Còn đóng vai hiền thì nó kỳ kỳ sao á. Dạ. Không có thể đóng vai hiền, mọi người thấy là nó là chuyện đương nhiên rồi. Cô như thế này đóng vai hiền là chuyện đương nhiên, và có thể mọi người đã chờ đợi ở Trang một cái gì đấy nó bùng nổ, giống như cái vai diễn mà anh Đức vừa nhắc đến đấy. Thì chúng ta cùng ngược lại thời gian đi, thử bắt đầu từ cái tên của Vân Trang đi. Đấy, cái tên đấy nó có gắn với cái kỷ niệm gì, nó có thành một cái câu chuyện gì để có cái nghệ danh đấy không? Thiệt ra thì em tên thật là Nguyễn Ngọc Thùy Trang. Cái tên cha sanh mẹ đẻ của em nó đẹp và nó thơ mộng và rất phổ biến đấy. Dạ. Đó giờ cái tên trời ơi, ai mà đi thi hả, người ta viết xong làm bài luôn rồi em mới viết xong cái tên của em. Dạ. Cái tên quá dài á, Nguyễn Ngọc Thùy Trang, cái chữ nào nó cũng dài hết. Mà chữ lại nhiều. Nhưng mà mình vẫn rất là thích cái tên của mình. Xong rồi sau đó là em nhớ là cái phim đầu tiên em tham gia là bộ phim Đam Mê. Trong cái bộ phim đó thì cũng có một cái chị diễn viên Thùy Trang. Dạ. Thì chị Thùy Trang thì đã vào nghề trước em rất là lâu rồi. Thành ra là không lẽ bây giờ là cứ trong một cái bộ phim mà tới hai cái cô diễn viên Thùy Trang. Thế là chú Đinh Đức Liêm mới đổi tên cho em. Cái chữ lót Vân là cái vai diễn đầu tiên của em, tên là Vân. Chú Đinh Đức Liêm đổi tên cho em thành Vân Trang luôn. Mình không có cảm thấy hứng thú với cái tên này chút nào. Nhưng mà tại vì chú đã ghi vô trong phim rồi thì là mình phải gắn với cái phim đó. 60 tập là Vân Trang. Xong rồi thì tới cái phim thứ hai thì em muốn lấy lại cái tên cũ của mình. Và em lấy nghệ danh là Ngọc Thùy Trang. Là bộ phim Bò Cặp Tím, cái bộ phim mà Vân Trang uống tóc xù, thiệt là xù luôn á. Thì mọi người nếu mà xem phim đó thì sẽ thấy cái tên của mình là Ngọc Thùy Trang. Tuy nhiên thì xong tới cái phim thứ ba, ở bên phát hành cũng như là bên sản xuất nói là cô nghĩ là con nên lấy cái tên Vân Trang, nó sẽ hay hơn rất là nhiều.
Thế là mình đổi luôn cái tên Vân Trang từ đó. Và cho tới thời điểm bây giờ thì mình yêu cái tên đó vô cùng. Thành ra là giống như là cái tên đó bây giờ nó đã gắn với em. Biết là cái tên đấy hình như đúng là không có đụng hàng đúng không? Dạ, anh biết là trong cái tử vi á, sau đó em mới đi xem nha. Thì đúng cái tử vi nói là mình phải thay tên đổi họ một lần thì mình mới làm ăn lên hay cái kiểu này kia. Đấy, nghệ sĩ là nhiều người quan trọng cái tên lắm. Dạ, phong thủy ở trong đó. phong Đấy. Đấy thì trở lại cái câu chuyện ngày xưa, lúc một người dượng của Trang phát hiện ra cái tố chất của Trang. Có thể là ok thì cô bé Trang soi gương thì cũng thấy mình hơi lé kim một tí đi. Nhưng mà từ lúc nào ấy thì Trang thấy rằng là mình có vẻ cũng là một người đa nhân cách, tức là cũng có một cái chút gì đấy mầm mống của một diễn viên. Em hoàn toàn không bao giờ vạch kế hoạch cho mình được. Bản chất của em nó là như vậy rồi. Lục bình trôi cũng đúng đó anh. Nhiều khi mình nghĩ ở cái cung của mình là cung sông Ngư, cho nên là nước nó trôi sao thì con cá nó cũng trôi theo như vậy. Từ nhỏ tới lớn thì em chưa bao giờ mà em nghĩ là mình phải cố gắng để đạt được cái này, cố gắng để làm cái kia. Tất cả mọi thứ nó đều rất là tự nhiên tới với mình. Em nghĩ là chắc là cuộc sống cũng ưu ái cho mình rất là nhiều. Thành ra là những cái thứ nó tới với em đều là những cái thứ nó rất là tốt đẹp. Và cái tốt đẹp mà em cảm thấy cho tới hiện tại bây giờ em luôn luôn lúc nào cũng trân trọng, trân quý nó. Đó chính là em chọn được đúng cái nghề mà em yêu thích và em làm nó. Giống như là em thoải mái lắm. Đi làm mà giống như không đi làm, giống như là đi chơi vậy. Cho nên là cái đó là cái điều đầu tiên mà em cảm thấy là em không có chọn, mà chính cái nghề chọn mình. Khi mà em thi vào trường sân khấu điện ảnh cũng không phải là bản thân mình muốn thi đâu. Mình thi nghiên cứu sinh nhưng không đậu, là khối B lúc đó. Có anh bạn ngày xưa là cùng trong ban chấp hành đoàn trường, em là bí thư đoàn trường, còn bạn ấy là ủy viên ban chấp hành đoàn trường, nói là Trang ơi hay là hai đứa mình cùng nhau đi thi đi. Nó trời ơi thi không đậu đâu, sao đậu được. Thế là bạn ấy mua hồ sơ, bạn ấy ghi hồ sơ cho mình, bạn ấy nộp cho mình, chỉ viết là ngày hôm đó là mình tới mình thi thôi. Thế là thi đậu. Bây giờ mình không đậu những trường khác nữa thì mình chỉ biết vô trường này mình học thôi. Chính xác ngày xưa là không biết làm gì mới làm nó thôi. Đấy, dạ. Từ lúc mà không biết làm gì nhưng mà rõ ràng nó phải có một cái thời khắc rất là quan trọng. Đó là thời khắc mà Trang phải chinh phục được giám khảo ở trường sân khấu điện ảnh để có thể vào được trường. Ngày xưa em nhớ là em đi thi á, ba em còn nói mà thi không có đậu đâu con, đóng 50.000 để làm hồ sơ chứ gì. Ăn được 2 tô phở rất là ngon, thôi lấy tiền về ăn 2 tô phở cho rồi, thi vô làm gì, mình không có quen biết ai, sao đậu được. Mẹ thì mẹ rất ủng hộ. Nếu như ngày xưa mà không có cái quan niệm là con theo hát bội thì mẹ liều con hư, là mẹ em cũng đã thi vô trường nghệ thuật sân khấu 2 theo nguyện vọng của mẹ, nhưng mà ngoại không có cho. Dạ, thành ra là mẹ cứ nuôi cái ước mơ của mẹ cho mình. Mẹ chở mình đi gặp người này người kia, thậm chí là mẹ xin số điện thoại của anh Lương Thế Thành là tại vì hai anh em cùng quê, để mình hỏi coi anh ơi thi vô làm sao. Nhưng mà cầm cái số điện thoại trên tay cũng không gọi nữa. Tại trời ơi sao gọi nói gì. Nếu mà là mình chắc mình cũng không chỉ đâu, kiểu vậy. Cái buổi mà đi thi tuyển đấy là lần đầu tiên Trang biết thế nào là diễn xuất, diễn dạ kịch, đúng rồi. chứ tức là không có một cái mầm mống nào, dấu hiệu nào không. cho thấy có. Có, ngày xưa thì cũng lừng lẫy lắm. Dạ, năm 12 tuổi là em đã lên Sài Gòn rồi. Quê của Trang là quê ở Cai Lậy, Tiền Giang, một cái vùng quê hẻo lánh xa xôi. Không hẻo lánh lắm, ai đi miền Tây phải đi qua Cai Lậy. Dạ đúng. Không, mà em ở sâu ở dưới chứ không phải ở Cai Lậy anh. Ở Bà Tồn. Dạ. Ngày xưa thì ở Mỹ Tho. Xong rồi là ba mẹ làm ăn không có được, cho nên là phải rút về quê ở. Có một cái khoảng thời gian ba mẹ phải đi làm ruộng, trong khi là hai người đều có bằng đại học. Cái khoảng thời gian lúc đó là cái khoảng thời gian mà gia đình của em cực kỳ là xuống dốc và cực kỳ là khó khăn. Thì ở đó có trường mẫu giáo nhưng mà nó lại không có đầy đủ trang thiết bị vật chất, cho nên là mẹ mới nói là thôi gửi vô lớp 1 học đỡ đi. Nhưng mà mình vẫn là học sinh tiên tiến, học sinh giỏi á. Xong rồi cái thầy mới nói là thôi cứ cho lên lớp 2 đi, lớp 3 đi. Nếu như mà học không được thì hãy cho nó ngồi lại cũng không sao hết. Lên lớp 2 thì mình học được đứng nhì lớp. Lớp 3 thì thằng bạn nó đứng nhất, nó lên thành phố học rồi thì mình lại đứng nhất lớp. Mẹ mới hỏi là bây giờ con có muốn ở lại lớp không? Sao mà ở lại lớp được? Mình đang học nhất lớp mà ở lại lớp rồi sau này là cái cuộc đời của mình, nói là mình ở lại lớp sao được? Bạn bè nó cười mình chết, là không được. Mẹ nói là ok vậy bây giờ mẹ sẽ làm lại giấy khai sinh cho con. So với các bạn bè là học sớm hơn 2 năm, lên tới cấp 2 thì đòi mẹ phải cho chuyển hồ sơ con vô cái trường chuyên ở Cai Lậy con học. Cá tính rất mạnh. Dạ. Mà hơn là năm đó là không có theo chuyển cấp, cho nên là mình vô cái trường chuyên đó dễ ẹt à. Dạ, học lớp 6, lớp 7 xong rồi thì có một cái người anh họ của em lên trên Sài Gòn học, thì cũng đòi mẹ phải cho con lên Sài Gòn học. Mẹ nói thôi lớp 10 rồi hãy lên, con gái mà đi chi sớm mẹ cũng lo. Nói không, bây giờ mà mẹ không cho con lên là con không học nữa luôn. Mình không hiểu tại sao mà em nghĩ là lúc đó em cũng gan lì thiệt.
và mẹ cũng là một cái người rất là gan. Thế là lớp 8 mẹ cho lên Sài Gòn học, thì cái khoảng thời gian đó là mình ở nội trú ở trong trường. Thích lắm, năm đầu tiên em ở Sài Gòn, đó là cái ấn tượng đầu tiên của em đối với Sài Gòn. Không có đi đâu rộng đâu, chỉ ở trong cái khuôn viên của trường, nội trú ở trong trường. Tất cả mọi thứ của em nó đều nhỏ. Có một cái tủ nhỏ 3 ngăn, xong rồi có một cái giường tầng nhỏ nhỏ thôi. Nhớ cái khoảng thời gian đó mình cảm thấy là mình thích cái cuộc sống đó. Em hoàn toàn không khóc luôn á. Chỉ có một cái lần duy nhất là em bị bệnh, em bị sốt quá, thì em cảm thấy là mình buồn á. Tại sao mình lại phải cô độc như vậy? Tại sao bây giờ không có mẹ bên cạnh thì mới khóc thôi, chứ hoàn toàn là không khóc luôn. Cái đó là cái tiền đề để sau này khi mà em ra xã hội, em làm cái nghề này rồi, em đã có một cái sự quan sát từ trước. Nãy Vân Trang có nói là không sắp đặt cho cuộc đời của mình, nhưng thực sự ấy gần như là mọi chuyện trong cuộc đời của Trang nó đã được sắp đặt đấy. Dạ, Ngay cả việc là đấy, từ ở Mỹ Tho chuyển về vùng quê là đã có những năm tháng ở miền quê để trải nghiệm được đời sống ở vùng nông thôn, để rồi được sống ở thành phố, và sau đó thì có lẽ là cũng là một cái sự sắp đặt thật. Để mà bị trượt cái môn sinh để mà rồi trở thành không môn sinh. Năm đó là em thi được 8,5 điểm lận, cao lắm. Thế mà sao lại vẫn rớt? Dạ em bị trượt môn hóa. Cái quãng thời gian mà sống ở miền quê, tức là làm đúng là một cô gái nhà quê đấy, nó hình thành lên cái con người Vân Trang sau này như thế nào khi mà Trang nhìn lại những năm tháng đấy? Trời ơi, không thể nào quên được luôn. Từ năm em 5 tuổi cho tới năm em 12 tuổi là em sống dưới quê được 7 năm. Tuy nhiên thì cái môn nào, cái trò chơi nào, cái không gian ở quê em như thế nào em đều nhớ rất là rõ và không bao giờ quên. Mẹ em thì rất là gan, ngày xưa thôi, chứ giờ thì chắc thời đại bây giờ thì chắc cũng không dám gan đâu. Có nghĩa là nhà em ở chợ, còn nhà nội của em á thì múc ở trong cách đó 2 cây số và đi theo cái đường men bờ sông á. Học buổi sáng xong rồi về quăng cái cặp mẹ con về nội chơi. Thế là lon ton đi bộ một mình ơn 2 cây số men theo bờ sông, mà đường làng lúc đó đẹp dữ lắm, chưa có tráng nhựa, chưa có đan gì hết. Thì là hái hoa bắt bướm đi rồi chơi hát này kia. Em còn nhớ trên cái con đường làng đó em đi, em chiêm nghiệm được rất là nhiều thứ. Mặc dù lúc đó mình còn nhỏ nha, mình nói tới chữ chiêm nghiệm thì nghe nó ghê quá, nhưng mà em nghĩ đó cũng là một trong những cái ký ức mà nó làm cho em luôn luôn lúc nào cũng chậm lại một tí đi, để mình enjoy, mình nhìn nhận, mình quan sát. Rồi em nhớ cả những cái buổi mà mẹ tập cho em bơi ra sông Cái luôn, sông lớn lắm, ở dưới thì sông nhiều lắm. Tụi em vớt lục bình ra chơi như thế nào, đi câu cá thòi lòi ra làm sao. Thôi bây giờ kể thì nhiều lắm. Em nhớ tới những cái năm Thìn Bảo Lục mà nhà của em nước nó ngập vô tới nhà em, mà đi trên đầu gối như thế này, phải leo lên trên lầu ở hết. Vui lắm, có nghĩa là bị bõm mà em nhớ có những cái buổi mà ba em với em là chặn đầu này chặn đầu kia để bắt cá ở trong nhà. Rồi cực kỳ là thích luôn. Chắc là mọi người không biết mọi người có cái cảm giác được giống như em hay không. Chính vì những cái trải nghiệm đó làm cho mình cảm thấy là mình luôn luôn lúc nào mình cũng yêu quý cái cuộc sống của mình. Dù cho nó nghèo khổ, nó cũng cho em được một cái cá tính, một cái con người mà như bây giờ em nghĩ là mọi người cũng yêu mến mình, bởi vì một phần cái tính cách của mình nó cũng khá là dung dị, chứ nó không có phải là quá cao sang như người ta thấy là trên màn ảnh lung linh, trên sân khấu thì ngập ánh đèn, xong rồi chắc là mấy người này không ngồi quán lề đường các kiểu thì không đấy. phải. Mặc dù là có thể quãng thời gian làm gọi là làm cô gái miền Tây của Trang nó không nhiều, trong chỉ là một đoạn ngắn trong cuộc đời của mình thôi, nhưng rõ ràng nó cũng làm nên một cái phần tính cách khá là thú vị như ngày hôm nay Vân Trang chia sẻ. Vậy thì chúng ta chuyển sang giai đoạn tiếp theo đi. Đến giờ mãi nói chuyện quá quên cả mời khách uống trà này. Trời ơi, em uống trà nhé. Không, thật sự là em cảm thấy cảm ơn chương trình ngày hôm nay, bởi vì tính ra là khoảng 17 năm trên Sài Gòn. Em sợ quên đi những cái ký ức tuổi thơ đẹp đẽ của em lắm, cho nên là cứ lâu là mình cứ phải rà lại. Và em nhớ cái khoảng thời gian mà em rà lại là những cái lúc mà mình lái xe máy đi quay. May mà ngày hôm nay anh nhắc là em, thành ra là nãy giờ em cứ tuôn trào. Thì sau này tất cả những hình ảnh với ký ức này nó sẽ còn được lưu giữ lại rất là nhiều, và hy vọng mỗi một lần Vân Trang hoặc bạn bè hoặc người thân của mình xem lại cuộc nói chuyện ngày hôm nay, mọi người cũng sẽ nhớ lại rất nhiều những câu chuyện. Và mình cũng rất là hy vọng là mọi người khi mà xem cuộc trò chuyện này của chúng tôi thì hãy để lại những cái comment, những cái chia sẻ, những câu chuyện nếu như bạn đã biết về Vân Trang từ cái ngày còn là một cô bé ở dưới quê cho đến quãng thời gian mà cô ấy vào nghề, nhất là những cái năm tháng đầu tiên vào nghề, hẳn là có rất nhiều những cái chuyện thú vị. Có vẻ là người ngoài nhìn vào thế là thì cuộc đời có vẻ là nó quá ưu đãi đối với cô này. Thế còn từ mình là người trong cuộc đi, mình mới thấu hiểu được những cái chuyện mà người ngoài có thể không biết. Thì nó có những cái
cái gì mà ta tạm coi có thể coi như là những cái thất bại hay những cái cú sốc nào nó đã đến với Trang khi mà nó xuất hiện trên cái đường đời của mình, một đường đời mà cho đến thời điểm đó nó vẫn đang rất là phẳng lặng. Cái ký ức mà nó không vui em cũng xếp xó nó lại, chứ em không có bao giờ lục lại nó để chiêm nghiệm làm gì. Hầu như là không có đó anh. Tại vì một phần cái cơ bản cái con người em thì sao cũng được á. Đối với em thì nếu như mà em không nhận được cái vai diễn đó để em kiếm tiền thì ba mẹ cũng nuôi em. Ba mẹ cũng lo cho em. Cái khoảng thời gian đầu tiên khi mà em đi làm nghề, mẹ dặn luôn luôn lúc nào cũng là ma bắt thì coi mặt người ta. Cho nên là mình phải thể hiện như thế nào thì người ta mới ăn hiếp mình. Mình phải như thế nào, quỵ lị như thế nào thì người ta mới có cái cơ hội để người ta chèn ép mình hoặc là người ta lợi dụng mình. Cho nên là Trang ngày xưa cái tính Trang thì khẳng khái lắm, bản lĩnh mà. Chỉ là không có lập trường thôi anh. Ai nói sao cũng nghe theo được hết, nhưng mà chị rất là bản lĩnh. Cái vai diễn đầu tiên đến có duyên với em như thế nào, ngày hôm nay em sẽ kể. Trời ơi, ngày xưa đối với mình là cái việc học là cao cả lắm. Thành ra là ai rủ đi phim cũng không đi. Không đi đâu, phải học cho xong cái đã. Thành ra là cái đợt đó là cái đợt phim đam mê casting. Thì đáng lẽ ra cái vai diễn đó là của chị Lê Phương. Nhưng mà chị Lê Phương lại bận cái phim ký túc xá thì phải, cho nên là chị không có tham gia được cái phim này. Và gần tới ngày quay rồi, bây giờ không còn ai nữa hết, thì bây giờ buộc lòng là cái anh trợ lý đạo diễn phải đi tìm diễn viên trong trường. Thì vô ảnh ngồi quán cà phê ở trong trường đó, ảnh địa hết cô này tới cô kia. Xong cái ảnh địa tới mình. Xong cái anh nói là em ơi đi casting nha. Nó thôi em còn học, em không có casting đâu. Xong cái ảnh năn nỉ mình, đi mà anh thấy là em được lắm, em cứ casting vai này đi. Nói, không, em không cast, ngày hôm đó em bận học này học kia rồi. Xong cái lần hôm sau nữa anh cũng quay lại trường, em đi cast đi, anh chắc chắn em chỉ cần tới gặp đạo diễn thôi là em sẽ được cái vai diễn này. Mình cũng sợ chứ, cha này sao mà được liền được, trong khi mình chưa có học gì hết, mình biết gì đâu mà mình cast. Xong cái ảnh gặp mình cũng không đi. Ảnh nói là ngày hôm đó giờ đó anh tới anh chở em đi, tại lúc đó Trang cũng không có xe đi nữa. Xong cái ok, 3 lần nhất quá tam ba bận đâu, không lẽ giờ từ chối người ta nữa. Thế là anh tới trường, anh chở em tới Túc quận 9, ngày xưa là phim trường của Vi Pha Phim nha. Thì là casting gặp chú Đinh Đức Liêm và diễn cùng với lại anh phó đạo diễn là anh Nam. Nói trời ơi sao bạn diễn của mình gì xấu dữ vậy ta, sao mà mình diễn. Chú nói là sẽ cast mình 2 phân đoạn, một phân đoạn vui và phân đoạn buồn. Xin chú cast phân đoạn vui trước nha chú. Mình vô mình diễn, mình biết mình diễn cái gì luôn, mình có học gì đâu. Xong rồi mình vô mình diễn phân đoạn vui, xong cái tới phân đoạn buồn phải khóc. Mình ra mình nói anh ơi em không cast nữa đâu, giờ em đi về, em chở em về đi, em không cast nữa, em không khóc được, em không có làm được đâu. Anh nói trời ơi, anh năn nỉ, thiếu điều năn nỉ mình luôn. Thế là em vô em cũng diễn mà em cứ trơ ra, em không khóc được. Nhưng mà là chú thấy là chú có thể chỉ cho mình, chú có thể dạy cho mình được, thành ra là chú mới nhận mình. Thì em rất là cảm ơn anh trợ lý đạo diễn. Nhưng mà một phần anh biết là tại sao mà ảnh lại hết lòng với em vậy, là tại vì trước đó là em đã chửi ảnh rất là nhiều. Là em với lại 2 đứa bạn thân nữa đi quần chúng cho phim Duyên Trần Thoát Tục. Một ngày quay như vậy là 50.000. Nhưng mà xong rồi tới gần ngày quay, không ai báo địa điểm quay, cũng không ai báo là mặc trang phục làm sao như thế nào. Xong cái mình gọi điện thoại cho ảnh, mình nói là anh, tụi em mới vô trường thôi, anh không có được đối xử với tụi em như vậy. Anh làm như vậy rồi sau này sao mà tụi em dám hợp tác với anh nữa. Rất là cá tính đúng không? Em nói rất là nhiều luôn. Thế là anh nói anh xin lỗi. Ngày hôm sau là ảnh xuống là ảnh hốt 3 đứa đi. Mình hào hứng đi quay, mình được quạt cho vua, hy vọng là mình sẽ được vô khung hình. Nhưng mà cái khung hình lấy là lẹm nửa mặt em. Chỉ thấy mặt bạn kia và cái mặt bạn bê nước thôi, là không thấy cái mặt của em luôn. Thì thật sự là phim ra mình cũng cảm thấy buồn lắm, là tại vì không có thấy mình. Thì đó, ảnh mới cảm thấy là ảnh có lỗi với tụi em. Cho nên là quyết tâm là kỳ này giờ anh phải giúp em để em có cái vai diễn trong cái bộ phim này. Đấy. Thành ra là cái duyên đầu tiên nó cũng ngộ ha anh. Mình không phải đi quỵ lị cái vai diễn. Thì tức là rõ ràng mọi chuyện nó đến rất là tự nhiên đúng không? Nãy giờ mọi người nghe Vân Trang kể mọi chuyện có vẻ rất là dễ dàng. Thì liệu rằng với một người như Trang mọi thứ nó đến dễ dàng như thế, nó có ảnh hưởng gì đến cái sự nỗ lực của Trang hay là cái tham vọng của Trang trong cái nghề này không? Em cũng suy nghĩ nhiều lắm anh. Nếu như mà mình cào cấu hơn tí xíu nữa thì chắc giờ mình sẽ huy hoàng hơn, chứ nó không có như vậy. Nhưng mà cái suy nghĩ đó nó thoáng qua với em, rồi nó cũng tan biến đi đâu mất tiêu. Một phần cũng là tại vì cái tính của mình không có quá quyết liệt vì một cái thứ nào đó hay sao đó. Dạ nó như vậy. Nhưng mà em nếu như mà nói về một cái kỷ niệm nào đó mà nó làm cho mình phải cố gắng thì em là có, nhưng mà nó đến từ em thôi. Anh Trương Dũng là người đạo diễn thứ 2 mà em làm việc cùng.
Hầu như sau này tất cả những cái phim truyền hình của em là tính ra cũng chỉ có tên một vài người đạo diễn thôi anh. Là tại vì em làm việc được với ai rồi thì mình cứ quen cái đà đó mình làm việc. Phim đầu tiên em làm việc với anh là phim thứ hai trong cuộc đời diễn xuất của em, đó là phim Bò Cặp Tím. Và một cô bé nhà quê lên mà bắt cô ấy đóng một cái vai rất cá tính, con của một gia đình rất là giàu có tài phiệt ở Sài Gòn này, thì em làm không được. Mình cũng mới chỉ học năm 2 thôi, mình không làm được anh. Em diễn nhiều cái nó rất là đơ. Và anh Dũng tới thẳng mặt em nói một cái câu: diễn như vậy mà cũng đòi làm diễn viên. Là tại vì anh Dũng không chọn em, mà là tại vì công ty đưa em vào. Công ty phim em làm phim đam mê đó. Trời ơi, nó giống như là một cái vết dao mà đâm cắt thấu tim em, mà em phải nhìn nhận lại bản thân của mình và em phải cố gắng như thế nào. Xong rồi sau đó thì em không hợp tác với anh một cái khoảng thời gian tầm khoảng 1 tới 2 năm. Xong rồi sau đó thì anh mới gọi điện thoại cho em, anh muốn mời em vô một cái vai nhỏ trong một cái tập phim ngắn của anh thôi. Thì em nhận lời, bởi vì em nghĩ cái người này là cái người đã cho mình một cái câu nói mà mình phải còn cố gắng hơn rất là nhiều. Mặc dù là lúc đó là em vừa phải tập bài thi tốt nghiệp ở trong trường, em vừa phải đi làm MC kiếm thêm em vừa phải quay 2 cái phim, cái Gia Đình Phép Thuật và Dù Gió Có Thổi, cho nên là thời gian của em rất là em xếp nó chồng chéo lên nhau ghê lắm. Anh mời mình không từ chối được, mình nhận luôn. Xong rồi mình không đáp ứng được đúng cái giờ. Thế là anh tới trước mặt mình, anh nói một lần: nếu như em nhắm em không có đủ thời gian để đi hoàn thành cái vai diễn này cho anh, em đừng nhận. Anh còn rất nhiều những diễn viên khác. Đây là một cái câu nói mà mình cảm thấy mình chưa có là gì mà mình không có được quá là tự cao, quá là... Nói chung là nó làm cho em một cái khoảng thời gian mà em cũng cảm thấy em bị stress vì cái câu nói của anh. Xong rồi em cũng phải cố gắng hết sức. Và sau này những cái phim liên tục của anh Dũng, anh Trương Dũng cũng mời lại em và hợp tác với em. Em được đề cử vào một cái giải thưởng. Thì anh Dũng có thông cáo báo chí, anh Dũng có nói một cái câu là khi mà giao một cái vai diễn nào đó cho Vân Trang, chính Vân Trang là cái người làm cho cái người được giao cái vai diễn đó cảm thấy rất là tự tin cô ấy sẽ làm tốt cái vai đó. Thì thành ra đó là một cái phần thưởng đối với em mà em đã phải cố gắng rất là nhiều để em có được nó và được mọi người công nhận. Đấy, thế một thứ rất là suôn sẻ và có lẽ là nhưng mà em biết rồi anh ơi, có nghĩa là em suôn sẻ về cái mặt công việc, về cái mặt gia đình, thì bù lại em sẽ phải mất một thứ bao nhiêu năm nay em vẫn phải mất, đó chính là chuyện tình cảm. Có nghĩa là hồi đó em đối với em là Sài Gòn nó sẽ không có nếu như mà em không có tình yêu. Em yêu điên cuồng, em yêu từ lúc em vừa mới lên Sài Gòn, không, lúc đó mới còn đi học chưa đâu. Có những cái tình yêu rất là tuổi học trò thì là có, nhưng mà sau đó là gọi là một cái tình yêu đầu đời luôn á, 3 năm. Thì rất là nhiều, lên bờ xuống ruộng tất cả mọi thứ. Nhưng mà nếu mà buông em ra mà em không có tình yêu một ngày nào, em sẽ chết héo khô một ngày đó. Anh có tưởng tượng là em sẽ đóng cửa lại, em sẽ bủn rủn tay chân, em không muốn làm bất cứ một cái thứ gì trên cái cuộc đời này nữa hết. Em yêu ghê lắm anh ơi. Tức là ít ngay hình dung ra là một cô gái trông có vẻ rất là mạnh mẽ như thế này. Nãy giờ kể chuyện rất là rành mạch về cuộc đời của mình, mọi thứ gần như là rành mạch sắp đặt ra, mà hóa ra là một con người rất là yếu đuối trong tình yêu như thế. Không có ai cho ai được hết, tất cả mọi thứ trời không cho ai hết, phải lấy lại một cái thứ gì đó. Nhưng mà cái hạnh phúc hiện tại đối với Trang có hài lòng với nó không? Em đang rất là hài lòng. Rất là viên mãn đúng không? Dạ. Thì rõ ràng cũng là một sự sắp đặt đúng không? Dạ. Đấy, phải qua những cái đổ vỡ như trước đây để cuối cùng là nó sẽ đến một cái hạnh phúc. Chúng ta biết đến nhiều vai diễn của Vân Trang trên màn ảnh, trên sân khấu, nhưng có thể hôm nay hiếm khi quý vị được nghe Vân Trang chia sẻ về cuộc đời của mình nhiều như vậy, một cách say sưa như thế. Xin cảm ơn Vân Trang rất nhiều đến với ký ức tươi đẹp và chia sẻ những câu chuyện rất thú vị này. Và xin chúc Trang lục bình thì cứ trôi thôi, cứ trôi, và hy vọng là nó sẽ sớm dừng lại và nở một bông hoa thật đẹp. Em thấy là lục bình nó trôi nó vẫn nở hoa được đó anh. Thành ra là cuộc sống của mình do mình lựa chọn, mình vui vẻ và mình không làm hại ai, như đó em đối với em đó là đủ rồi. Cảm ơn chương trình ngày hôm nay rất là nhiều. Cảm ơn anh Minh Đức đã khơi lại cho Trang những cái ký ức và nói đúng là rất là tươi đẹp trong cuộc đời của mình. Và quý vị cũng đừng quên là chương trình Ký ức tươi đẹp đến với quý vị trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Buzz. Đến đây thì Minh Đức và diễn viên Vân Trang xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.